이 음악이 너를 가장 행복한 순간으로 데려다 주길. 지금 합정역 방향으로 가는 외선 순환열차가 들어오고 있습니다. The outer circle train for Hapjeong is approaching. Mình đã quay trở lại rồi. Sau một ngày nôn mửa ói thì hôm nay mình đã quyết định là mình sẽ có một tuần detox. Tức là mình chỉ ăn uống trái cây thôi. Bây giờ mình đang đi để lựa xem để mua trái cây gì để về xay uống. Mình từng này dâu ấy 6.000. Thế là cũng được. Thôi bây giờ mình mua đây. Về mình sẽ có một cái haul cho cả nhà xem nhé. Thì là số là có 2 hạt muối lên đi mát nó là low brand anh mua thêm hạt nhân nhưng mà hạt nhân rồi hạt nhân cắt lá đi không nhưng mà mua xong rồi nó thấy là nên là không phải là kêu nhưng mà nhìn giống kêu thế mà 진전 그래 그래로 đấy thì mình mua loại rau nhé xong rồi mình mua bơ là mua một lốc sữa chua này có giá là 5.000 mấy gì đó 5.000 mấy gì đó chai mật ong rồi một chai mật ong để sáng dậy uống với chai mật ong không biết không đó là mình mua cà chua vì mình Mình đang trên đường ra Daiso để mua cái chuyển đổi để về mình sạch cái máy xay. Bây giờ hôm nay phố này nó nở hoa nhiều, mọi người thấy sau lưng mình không? Hoa nó như này. Nó nở cũng sương sương thôi à. Nó chưa nở rộ lắm, hoặc là đường này hoa chỉ có thế thôi. Cận cảnh nha. Mọi người thấy đẹp không? Bên này còn có mấy cây đủ màu á. Đấy, cây này mình không biết tên là gì. Hình như là magnolia gì đó. Đây nó có cái cây trắng trắng đằng kia. Đó. Cây đấy. Hôm nay cái tòa nhà, cái tường này nó mọc lên cái xanh xanh rồi. Chắc là vài tháng nữa là nó kín đấy. Lúc mà mình đến á là nó chưa có mọc cái gì hết trơn á, nhìn nó xấu á. Bây giờ nó mọc cỏ lên rồi đó. Đây là campus. Cái cây kia nó đỡ hoa rồi, nó rụng hoa bớt rồi á. Chứ hôm trước nó đầy lắm. Còn đằng xa xa kia mọi người có thấy hai cây hoa anh đào không? Đây, cận cảnh nha. Đẹp chưa? Quá đẹp. Đây, mình sẽ cận cảnh cho mọi người coi những cái món hôm nay bọn này nó làm trao đổi thức ăn. Đây nha, đây là mì Ý nha. Mì Ý kiểu Ý nha. Xong rồi đằng kia đây là pancake của Nga nhá. Xong rồi đây là một món gì đấy của Canada. Xong rồi đằng kia là egg benedict. Xong kia nữa là bánh xèo. Xong rồi kia nữa là cơm. Đây là món of Benedict. Bây giờ mình sẽ sắn ra. Mọi người coi nó chảy nha. Như MasterChef vậy. Sao không chảy? Để chảy sương thôi được rồi. Đấy, thấy chưa? Mình chỉ muốn quay vậy thôi cho nó art. Có thể art tí nào không vậy? Art. Ok. Đây, review sương là cái món này. Ăn nó như cái súp gọi là cái gì? Cheese potato soup à? Ở Curtis, ở trường ở Mỹ ấy, ăn phát là thấy biển luôn, mặn lắm. Rất là đặc trưng của cái gì đó, của Mỹ. Món này là khoai, xong rồi sốt các thứ bình thường. Bởi vì khoai nó không được giòn á. Không là tất cả các món đều bình thường. Món này mình chưa ăn. Mình nghĩ ngon bởi vì có sữa đặc. Vậy thôi. Mình cốt. Hôm nay mình sẽ
đi ra một khu gọi là khu hoa anh đào. Ở đây có hoa anh đào đẹp lắm, để mình quay cho mọi người xem đã nhá. Đây, lâu rồi mình không có đi đường này. Bây giờ mình mới đi mình mới thấy cây này. Cây này xinh hết. Mọi người thấy xinh không? Đây. Đấy, thì hôm nay đáng lẽ là mình đi DMZ với Trúc. Nhưng mà mình đăng ký rồi nhưng mà mình deposit trễ nên là hết chỗ, thế là mình ở nhà. Thì hôm nay mình sẽ có một solo trip đi. Mình định là đi ra chỗ Hap Jong, là một nơi ngắm hoa anh đào. Xong đó mình sẽ đi đó, mình sẽ tính sau being chilling. Hôm nay mình mang cặp để mình mang theo laptop, mình có thể làm content ở ngoài, chứ cũng không biết làm gì một mình. Vậy thôi, mình bây giờ mình đi đây, mình sẽ đi bắt bus xong rồi mình sẽ đi đây. Bye bye, mình sẽ gặp mọi người ở chỗ ngắm hoa anh đào nho. Đây mình đã xuống được cái phố gọi là phố hoa anh đào. Ở đây là phố Hap Jong, một trong những nơi người ta ngắm hoa anh đào. Bây giờ mình sẽ đi vào. Mình sẽ cho mọi người xem. Mình đã tới được cái con phố đấy rồi, mọi người thấy đằng sau hoa không? Nhưng mà ấy, bởi vì mình đi một mình nên là không có ai chụp cho mình hết. 7 months have passed by, used to see me on the low. Why don't you just let them know things we share that begs to show? Oh, let me remind you, oh boy, let me bring you to that night, the night you keep looking straight into my eyes till I lose my mind and kiss you in the light. Hoa đào rơi, mình giơ máy lên nó hết rơi. You shine, we fade, whisper through the night. Nó là nguyên một phố như này, xong rồi người ta tới người ta chụp hình. I feel so Người ta chụp hình nữa. empty inside my heart. Hoa rơi, xong rồi These crazy nó thoughts rơi vào tay mình. Dữ chưa? ain't driving me insane, you know, 'cause you mean so much to me. I don't wanna break everything you see, 'cause this means so much to me. Everything good and through, 'cause you mean so much to me. I don't wanna break everything you see, 'cause this means so much to me. Everything. Bây giờ mình sẽ đi chợ Mang Quân, cách đây 25 phút đi bộ. Và mình nghĩ là mình cứ đi từ từ ấy thì cũng tới thôi. Nên là bây giờ mình sẽ đi, mình sẽ làm food tour sương. Mình định tới đây để đi quán cà phê nhưng mà mình thấy là không cần đi cà phê cho lắm. Đấy, mình đứng ở đây ngoài mình chụp cũng được, free mà. Gặp nhiều người Việt có mình ngại mọi người. Hẹn gặp mọi người ở chợ. Đây, thứ tư tuần sau mình sẽ được nghỉ học vì đó là election day. Thì hôm nay á, mọi người thấy ở bên đường không? Người ta vận động bầu cử như phim ấy, mình coi phim sao ở ngoài y vậy luôn á. Người ta cũng đi vận động xong người ta đi đây, người ta đứng múa nguyên cái đường luôn đó. Những ứng cử viên số 1 là cái bác kia là màu xanh, là vận động bên kia. Bên này là ứng cử viên số 2 là màu đỏ. Đằng xa kia đó, số 2 mọi người thấy không? Là ứng cử viên màu đỏ. Đây là đấy, các cô đứng vẫy múa như thế này đó, nhìn như phim ấy. Bánh nhìn ngon vậy. 5.000, 3.000. Phố này nhìn cũng hay ho lắm. Nó chỉ toàn người đi bộ với lại người đi xe đạp thôi. Như này, trông như một cái phố đi bộ. Mình chưa thấy xe nên mình nghĩ là không có xe. Mình tin là vậy.
Đây ngoài này người ta đã bắt đầu bán mấy cái đồ, nhưng mà mình sẽ vào trong chợ xem, chắc là nó legit hơn. Đây mình đã vào được chợ, có lẽ ở đây nó bán kalguksu. Mình thấy có cô làm giá đây. Mình sẽ đi một vòng đi. Đây là một quầy kem. Đây giá cả đầy đủ nha. Bánh trứng giá nó cũng bằng ở ngoài đường á mọi người, mà nhìn to ngon đấy. Hôm trước mình ăn ở chỗ kia nó bé tí, cũng 2.000. Ở đây 2.000 to đùng. Đây bán chân giò nhiều phết, nhưng mà mình đi một mình nên là mình sẽ không ăn được chân giò nhiều thế. Đây là gì đây? Hình như là gà. Gà. Đây mình đã mua được cái gà, xếp hàng chắc 15 phút. Có thể là chưa tới. Bây giờ mình không biết làm sao để vừa ăn vừa quay ấy. Nên là thôi mình chỉ quay như này thôi. Mình đã mua được gà với giá là 4.000 won cho một cái cup như thế này, bé thôi. Cái sốt cũng ngon nhưng mà nó không khác gì bình thường lắm. Nó hot chắc là vì nó rẻ, nhưng mà không thấy khác gì bình thường lắm. Như gà sốt chua ngọt mọi người ăn bình thường thôi, gà chiên xong rồi đổ sốt vào ấy. Đây chả cá, nếu mà ở Busan tìm đây đầy, phiền thật chứ. Mình đi hết cái chợ rồi, mình ăn cũng sắp hết rồi nên là mình sẽ quay lại để nó có hai khu, một khu là nó sẽ bán đồ ăn, còn một khu là nó chỉ bán đồ như chợ bình thường thôi. Nhưng mà mình đi hết cả hai khu rồi nên là mình sẽ quay lại. Chợ này nó cũng bé thôi nên là mình sẽ quay lại bên kia đây để mình ăn tiếp. Đây mình tới một quầy donut, chắc là cũng hot vì nó đông, nó xếp hàng lắm, giá cũng ok lắm nên là mình sẽ ăn thử một cái. Nghĩ là mình sẽ ăn cái su này, nhìn nó hơi ngon nên mình sẽ ăn. 1.000 một cái nên mình sẽ ăn thử. Ok. Đây, cuối cùng mình mua được cái donut 1.000 một cái. Mình nghĩ cái này là hot nhất bởi vì thấy người ta mua nhiều nhất, với lại người ta refill nhiều nên là mình sẽ ăn. Nó còn nóng giòn luôn á, ăn cũng hơi ngon. Bây giờ mình sẽ được một vòng, mình ăn hết cái donut này, mình sẽ quay lại ăn một cái hot dog nữa là xong. Okay. Ở trong nó như thế này, nó có một cái bột gì đó dẻo dẻo. Bây giờ mình sẽ kiếm cái góc nào mình ngồi mình ăn quá, rồi trong kia rất là đông, rồi mình đứng đâu đấy mình ăn. Đây nó dẻo dẻo nha, ăn cũng ngon lắm á, mọi người cũng thử cho biết. Mình đã qua lại chỗ cái góc lúc nãy. Bây giờ cũng nói chung là quầy nào đông nổi tiếng cũng phải xếp hàng. Đây là cái quầy đấy, tí nữa vào mình sẽ quay để xem bây giờ mình đang xếp hàng. Nó to hơn bình thường, giá nó cũng to hơn bình thường ạ. Bình thường mình không ăn mình không biết, nhưng mà đấy nó cũng một cục bột, xong rồi người ta bỏ lên, người ta chiên, xong người ta bỏ bột vào. Đây mình đã mua xong cái bánh hot dog để mình cho mọi người xem. Nó to như cái mặt người luôn, nó to bằng cái mặt người luôn. Mình ăn vị green, giá là 2.000. Thật ra là nó không mắc so với bên ngoài là mấy. Đấy, thì bây giờ mình sẽ ăn thử. Mình đang trên đường đi ra Mangwon Hangang Park để mình ngồi edit thumbnail cho video của mình, video Busan. Đấy. Bên này nó thích ăn cái bột Purinkle này ấy. Là gà cũng có, hot dog cũng có, nói chung cái gì đó để dùng được là nó đều có hết. Nó toàn bột thôi, không có nhân đấy.
Mình mới vào CU về mua một lon nước với giá 1.500 won. Bởi vì mình mang theo bình nước mà mình quên rót nước lọc theo ấy. Giờ mình khát quá thì mình đành vậy. Ở đây cũng có hoa mọi người ơi. Hoa tất cả mọi nơi. Đây, hoa lạ. Người ta mang lều ra, người ta ngồi như này. Bây giờ không có lều thì ngồi như nào? Ngồi đất à? Không ngồi đất được. Cũng đấy, hoa như thế này. Bây giờ mình kiếm chỗ mình ngồi cái đã. Tình hình như này khó ngồi rồi. Trời ơi. Đây, mình sẽ ngồi như người ta, ngồi dưới đất như người ta như thế này. Không biết bên kia, bên kia có chỗ ngồi. Đây. Ở đây cũng chill phết đấy. Đây, mình đã kiếm được một chỗ mình ngồi bệt dưới đất luôn. Bây giờ mình sẽ ăn nốt cái hot dog và mình sẽ uống nước này. Ok, là bây giờ mình ăn xong rồi. Mình no thật sự ấy. Mình ăn gà hết 4.000, bánh donut hết 1.000 và bánh hot dog hết 2.000. Tổng cộng là 7.000 cho bữa hôm nay. Cũng no phết đấy vì toàn bộ thôi, một chiên. Mình trải nghiệm ấy. Mình nghĩ vậy. Với cả hôm nay mình đi bộ cũng nhiều mà. Để đây là bây giờ mình sẽ edit thumbnail cho vlog Busan của mình. Xong rồi mình sẽ edit thêm video nữa. Edit xong thì mình sẽ đi về. Ở đây cũng hơi chill nhưng mà có điều hơi nắng. Nhưng mà thời tiết khá là mát nên là cũng hơi thích. Đấy, bây giờ mình sẽ edit tiếp đây. Cigarettes on the table, dirty plates on the stove. I don't know if you know where to start, but I know where you'd like to be. I'm afraid. Chắc là mình sẽ về vì gió nó lạnh rồi. Nên bây giờ chắc là mình sẽ về đây mặt trời cũng lạnh rồi. Mình cũng design xong rồi để mình cho mọi người xem. Mình design xong nhưng mà bạn mình vẫn chê. Đây. Đây. Không biết mọi người thấy không nhưng mà cũng được mà. Và bây giờ mình sẽ xách đồ đi về đây bởi vì gió lạnh lắm rồi. Anh nhau để hết một ngày mình đi gọi là gì? Solo trip. Đấy, đã solo trip thử xong rồi. Bây giờ mình sẽ về nhà đây. Bye bye. Xin chào. Hôm nay mình đã quay lại với một sự đi coi hoa nữa. Vlog tuần này toàn là hoa thôi. Mọi người biết sao không? Ở đây nó đông vãi cả trường. Đông mà như kiểu là những cái sự kiện đông người ở Hàn Quốc á. Đấy, đông kiểu đấy. Xong rồi người ta ra đây người ta ngồi như thế này này. Để mình cho cả nhà xem. Cả nhà chắc đây. Ngồi như này. Bình chỉ linh lắm nhưng mà nó đông như kiến á, không chụp được gì luôn. Nên mình sẽ cho mọi người xem hoa nha. Hoa này đủ rồi, bây giờ mình xem hoa anh đào. Đây. Như kiến luôn. Rồi mình vừa nghe tiếng Việt nữa rồi. Đây, mọi người có thấy mấy người mặc áo đỏ không? Người ta đang vận động để thứ Tư tuần sau á là National Assembly Election ở đây. Nên là nó đang bây giờ mình sẽ đi ra đó để đi dạo. Ở đây nó đông tới nỗi mà người ta trèo cỏ trèo đường luôn đó mọi người. Sợ lắm. Thôi bây giờ mình sẽ chụp hình đây và mình sẽ quay tiếp cho mọi người xem. Đấy, Hàn Quốc chưa? Như phim chưa? Đấy, đây là cái hồ. Đó, mọi người thấy không? Đây là hồ Sokcheon. Tất cả đều là phủ bởi hoa. Darling,
Darling, this is all for you. Won't you tell me how to prove that everything I do it all for you. It's a part of learning how to love and be loved. ¿Cómo estaba? All for you. Darling, this is all. Có không? Đây, đây là hiện trạng ở hồ Sóc Trăng. Ngắm hoa đào hoặc là ngắm hoa hậu. Đây, người như này đây cả nhà ơi. Đông lắm. Bất người thì đợi. Mọi người thấy không? Đây, sau khi ngắm hoa đào thì bây giờ mình về mình ăn mì tôm 1.000 won và pap. Đây một bữa ăn thật là healthy balance của mình. Been along the road, everything seems slow. I feel so empty inside my heart. All these crazy thoughts, but I